Chào mọi người, hôm nay Hà Thanh tiếp tục giới thiệu một món ăn ngon lạ để chào mừng ngày Valentine, pizza hình trái tim. Pizza hình trái tim là một món ăn vui nhộn và mang tính biểu tượng, tượng trưng cho tình cảm gắn bó khi các cặp đôi cùng nhau nấu ăn trong bếp. Nguyên liệu: 300g bột mì đa dụng, 5g men nở, 150g phô mai mozzarella bào sợi, 50g xúc xích pepperoni thái lát, 1/2 quả ớt chuông, sốt cà chua pizza, dầu ô liu, muối, đường, lá oregano khô, trộn bột mì, men nở, nước ấm và dầu ô liu. Nhào cho đến khi bột mịn và để bột nở gấp đôi. Cán bột mỏng và cẩn thận tạo hình thành một trái tim lớn bằng tay hoặc khuôn cắt. Phết bột lớp sốt cà chua lên trên bột và rắc phô mai mozzarella lên trên. Tép xúc xích pepperoni và ớt chuông thái hạt lựu dọc theo các cạnh của trái tim để làm nổi bật hình dạng của nó. Nướng ở 200 độ C trong 10 đến 12 phút cho đến khi vỏ bánh vàng giòn và phô mai nổi bọt. Cắt thành từng miếng nhưng vẫn giữ nguyên hình trái tim khi phục vụ. Thưởng thức khi còn nóng, lúc phô mai còn dai, ăn kèm với tương ớt hoặc sốt cà chua. Lưu ý, đảm bảo phần viền hình trái tim dày hơn một chút để bánh pizza giữ được hình dạng sau khi nướng. Cảm ơn các bạn rất nhiều vì đã cùng nấu ăn với mình hôm nay. Mình hy vọng bạn và người yêu của mình sẽ thật sự thích món này. Đừng quên like, subscribe và nhấn vào chuông thông báo để nhận thêm nhiều công thức nấu ăn ngon khác nhé. Chúc mừng ngày Valentine!